Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny ạ. In this video, I will be correcting the writing for my students, and we are working on Cambridge 11 practice test academic test number 3, and this is writing task 1. Ở video này mình sẽ sửa bài của các bạn học trò của mình, và đây là lớp mình đang làm trên cái cuốn Cam 11 practice test academic. Test số 3 và đây là Writing Test 1. Thì cái video để mà mình hướng dẫn cách làm cái bài này mình đã có một cái video trước đó rồi và mình đã upload rồi. So I have already uploaded the video to show you how to deal with this particular task 1. So it's in this same series of videos. You should check it out first. Nếu các bạn chưa xem cái video đó thì hãy xem cái đó trước, sau rồi hẳn xem cái video sửa bài này nha. Okay, so we have 3 students in the class, Mr. Luân, Miss Sương, and Mr. Trung. And their level is probably about 5.5 to 6.5 in writing. I know it's a huge difference, but that's how they are. Cái level các bạn trong lớp mình cỡ khoảng writing cỡ khoảng 5.5 cho đến maximum là 6.5 và nó dao động. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái bài Writing Task 1 line chart như này. This is a line chart. The graph below shows average carbon dioxide or CO2 emissions per person in the United Kingdom, Sweden, Italy, and Portugal between 1967 and 2007. Cái biểu đồ bên dưới nó chỉ được cái lượng CO2 thải ra trung bình trên một người ở xứ Liên hiệp Anh, Thụy Điển, Ý và Bồ Đào Nha ở giữa những năm 67 cho đến năm 2007. So you can see here average CO2 emission per person in metric tons here. Nào, cái trục này nó nói về lượng CO2 thải ra tính theo metric tons, tấn. Xong rồi cho nên là những cái năm là this is the years, and you can see United Kingdom is this one, Sweden is this one, Italy and Portugal. Okay, now I will start by fixing the writing for Mr. Luân first. Alright, let me just see your word count first. 273, that's even more than task 2, Mr. Luân. 273 là còn hơn cái task 2 nha, quá dài. This is not very practically it's not practical to have that long paragraph. I mean, to have that long essay for task 1, because you won't have enough time for task 2. So I will try to slim down, to cut down things that are not necessary in his essay, okay? Cho nên thầy sẽ tìm cách mà cắt gọt bớt cái bài essay của bạn để cho nó dưới 200. So it will be less than 200 words. Now, the average CO2 emission per person is shown on the chart. The figures are recorded between 1967 and 2007 in 4 countries involving the United Kingdom, Sweden, Italy, and Portugal. Okay, I think this one is enough. Basically, it's enough details here. I think so. Okay, your paraphrasing is good. Bạn paraphrase khá là ổn cái đề bài và đủ các yếu tố. Okay, and the general, there were 2 opposite trends on the graph. The average amount of CO2 emission per person in 4 countries has a huge gap in the first year period. Người ta không có nói như thế này, người ta nói là there is a gap. We don't say like this, we often say there is a huge gap, you know. Và dùng cấu trúc there is khi mà nó có cái gì đó. So there is a huge gap in the average amount of CO2 emission per person in 4 countries in the first year of the period. Cấu trúc there is a gì đó nha các bạn, để nói một cái gì đó nó hiện hữu, một cái gì đó nó hiện hữu thì là there is a gì đó, there was hoặc there were hoặc there are gì đó.
So, however, it tended to move closer to 7 metric tons. So basically, because we are talking about things in the past, so here you should write in past tense, so there was. Tại vì mình đang nói về những cái trong quá khứ, cho nên cái phần overall này trở về sau mình phải viết ở quá khứ đơn. Nhưng mà cái câu này nó sẽ quá dài nếu mà có dấu phẩy ở đây và còn tiếp tục nữa. This sentence would be too long if you just continue it like this. So I would just end the sentence here and make another sentence there, putting a period in here. Đó, cắt cái câu này ra, đặt dấu chấm ở đây để tạo thành câu khác cho cái câu này nó đừng quá dài. Đó có khoảng trống trong cái tổng lượng CO2 thải ra trên một người ở 4 đất nước ở cái năm đầu tiên, nhưng mà nó có xu hướng là nó đi gần đến 7 metric tons, mà là một cái gọi là trung bình, sơ trung bình đó, xấp xỉ vào năm 2007. It tended to move closer to 7 metric tons, which was quá khứ nha, cẩn thận với cái thì sử dụng. Be careful with your grammar. Past tense. Which was a roughly average number. Well, which was roughly average number. It doesn't sound very good. It doesn't sound very natural. Nói như vậy nó không có tự nhiên cho lắm. Con số xấp xỉ trung bình. Well, basically, this is a number. So you don't have to mention number again. Có con số sẵn này mình không nên dùng lại cái số number nữa. So basically, just say it's a rough average. Which was a rough average là được rồi. We need to have just a rough average. It's enough. Chỉ cần là đủ rồi. Which was a rough average in 2007. Firstly, on the downward trend, cân nặng, sức nặng ha. Okay, so he mentioned the downward trend here. Okay, cái chỗ này bạn nêu ra là theo cái chiều hướng giảm thì sao? Thì cái gọi là gánh nặng của thải CO2 trên một cá nhân nó đã giảm ở hai cái nước này. Xong nêu ra hai con số và hai cái năm này và dùng cái chữ tương xứng như thế này là chính xác. So basically he used the structure of respectively, comma respectively here. It's correct. When you mention like two numbers and then basically several numbers and then in different years like this and then two category, you have to use respectively to put them in the order. Like for example, this number 10.8 and 8.5 in 1968, basically 10.8 is for UK and 8.5 for Sweden, and then 8.8 for UK and 5.5 for Sweden. This is basically you are comparing several numbers at once in different time. Quite risky. Nó sẽ gây ra khá là rối nếu mà Luân làm cái kiểu mà so sánh bây giờ 4 số khác nhau ở 2 năm khác nhau của hai nước khác nhau. Nó có thể nó gây ra một cái sự mà rối ở cái người đọc nha, cẩn thận. Mặc dù là có thể nó có vẻ thành công đấy, có vẻ như là làm như thế này thành công đấy, nhưng mà nó có thể là nó phức tạp quá đáng chăng? It looks like overly complicated, I think. Và nó đã nêu trên metric tons đây rồi, cho nên không cần nữa. So basically metric tons here already, so you don't need to mention
the word metric tons here anymore. And fell down to 8 points. Basically, in the same sentence like this, you need only 1 metric tons. When you mention like 4 different numbers like this, you can just mention like I think 1 metric tons units in here. Nếu mà các bạn nêu 4 con số như thế này thì thực sự chỉ cần có một cái chữ metric ton như ở cuối cùng này thôi là đủ rồi. You only need like 1 metric tons units here at the end. Okay. Respectively. However, what happened in the period of 67 to Sweden was an exception. Cái điều đã diễn ra ở cái giai đoạn 67 đến 77 ở Thụy Điển đã là một cái sự ngoại lệ. Rất hay. This is quite a style here. Good style, actually, good style of writing. Một cái phong cách viết khá tốt đấy. Was an exception. The volume of CO2 released per person peaked. With peak at hay là peak with? Vậy luôn. Lên đỉnh ở con số đó là peak at nha. At, remember, peak at. It's peaked at. 10.5 metric tons in 97 before returning to the trend of dropping. Trước khi nó quay về cái xu hướng mà rơi xuống. The trend of dropping. I see. So this is something relevant because that's exactly what happened for Sweden and you mentioned the peak. Đây là một cái điều mà nó khá là đáng kể tại vì bạn nêu ra là những điều xảy ra với lại cái Thụy Điển lên đỉnh lúc mà năm bao nhiêu và sau đó đi xuống. So this one is actually essential too. I cannot omit it. Thầy không có bỏ này được. I cannot omit it. Không bỏ được nha. Generally, both countries went down to the middle point of 4 countries. What do you mean by this, Mr. Lund? Ý luôn cho nên là sao? Tức là cái câu này là tổng kết nhìn chung là hai nước này đều xu hướng đi giảm để khẳng định lại cái downward trend. Aha. So you're mentioning that both UK and Sweden go down to the middle point that you mentioned before, right? The rough average something, right? Là cái lúc mà nó gọi là rơi xuống cái lúc bình quân chung 7 tấn gì mà Long đã nói đúng không các bạn? Okay, good. Both countries went down to the middle point of 4 countries. But if you mention like this, it's unclear whether which middle point you are talking about. Nếu mà Long ghi như vậy thì người ta sẽ không hiểu rõ được là cái middle point nó là cái gì. Tại nó ở rất là xa cái rough average ở đây rồi. It's very far from here, rough average. If you mention it here, people would have a hard time understand that it's the rough average you are talking about. So, went down to the aforementioned. Đã được nêu lên phía trước. Aforementioned means you have mentioned it before. And it's an adjective. Nó là một tính từ, có nghĩa là đã được nêu phía trước. To the aforementioned middle point. Cái điểm mà ở giữa 4 đất nước mà đã được nêu trước. So the aforementioned middle point here, people will understand that, you mentioned it before, so it should be somewhere here, right? Nếu mà mình ghi là cái điểm giữa mà được nêu trước như thế này, thì người ta sẽ nhìn là phía trước, người ta sẽ hiểu là rồi bạn nói là cái điểm mà trung bình cộng cái điểm trung bình của mấy nước này là 7 tấn nè. So this one. Okay. Mình phải làm cho rõ ràng mọi thứ nha. You need to make everything super clear, okay? Secondly, there was an upward shift of figures which occurred. Đã có một cái sự dịch dời đi lên của những con số which occur in Italy and Portugal. Okay, good. The average amount of CO2 leaked per person. Tổng lượng CO2 mà được giống như là bị xì ra, bị leak ra cho một người had increased gradually in 40 years. Nó đã gia tăng một cách từ từ ở 40 năm.
Portugal seems an eco-friendly country with merely. Có vẻ thôi nha. Thì cái này thực sự là một cái điều mình assume được, có thể chấp nhận được. Tại vì đây là một cái điều mình có thể suy luận ra một cách chấp nhận được. Tại vì mình nhìn cái số lượng 1.2 metric ton so nó ít quá. Thì có thể nói là Portugal dường như là một đất nước thân thiện với môi trường hơn. So this one is actually a safe assumption because look at this low number. You can assume this one, that it's an eco-friendly country, with merely 1.2 metric tons of CO2 released per person, but this number not last long, which had been. Nhưng mà con số này nó đã không có lâu dài, which had been continuously growing. Why do you use past perfect continuous? Tại sao lại dùng thì quá khứ hoàn thành tiếp diễn ở đây vậy? Kiểu nó đã được tăng trưởng không ngừng. Đã đang tăng đúng không? Đã đang tăng đúng rồi. Đã đang tăng. Which had been. Well, normally in writing we do not use continuous form because it's not very formal. Thường là văn viết người ta sẽ không dùng cái dạng tiếp diễn nhiều cho lắm, tại vì nó sẽ giảm cái độ mà trịnh trọng xuống nha. Be careful with that. Which had grown continuously. Let's just say which had grown continuously. Let's just say which has grown continuously and reached the top at 5.5 metric tons. Yeah. Okay, so this is the same sentence. You do not need to repeat metric tons again. Cùng câu mà đâu cần phải lặp lại đâu. Cái unit của nó đâu, cái đơn vị của nó đâu. Okay, so Italy did not go outside of the TRAN. Go outside of the TRAN, this is a very spoken language. Văn nói nè, đi ra ngoài cái xu hướng đó nè, văn nói nè. Italy was not an exception, let's just say. Let's just say Italy did not shift from that trend. Italy đã không có dịch dời ra khỏi cái xu hướng đó. Did not shift from that trend. Or you can say there was no shift of Italy from that trend, but he is fine. Which was 4.2 metric tons and up to. Okay, let's just remove this one. Okay. Okay, so generally he shows the kind of trend that you can see how it varies, but I feel like that's still a lot of words. Nhìn chung thì bạn Luân viết về những cái thay đổi lên xuống thì cũng ổn đấy, nhưng mà vẫn cảm thấy như nó có quá nhiều thứ. I feel like there's just too many. Are you sure you can write this one in 20 minutes, Mr. Luân? Có chắc là làm được 20 phút không? Mr. Luân, are you sure you can do this one in 20 minutes? I'm not sure. There you go. That's why you need to slim down. You do not need to write every little thing, you know. Không có cần phải viết ra tất cả mọi thứ đâu. Trời ơi, làm sao mà đủ 20 phút mà viết được chừng này, trời ơi, khó phải không đâu. Try to write about 160 or 170, okay? Please. Ráng sao viết được khoảng 170, 160 được rồi. Okay, let's move on to Mr. Trung. Right. Let's hope that you won't go out of topic this time, Mr. Trung. Hy vọng Trung không bị lạc đề. This line graph. Wait, this line graph? Are you trying to show someone something, Mr. Trung? Em đang muốn chỉ cho người ta biết cái line graph nào hả? Tự nhiên mới đầu bài vào. Cái biểu đồ này nó nghe nó vô duyên không? It's the line graph.
not this or that line graph, okay? Because you were not trying to show people by hand, you are not trying to show people by pictures anything. Em đâu có phải là giống như em show người ta cái bức hình cái line graph này, xong rồi tôi mới chỉ ra là cái this line graph vậy nè. Này là một cái bài mà văn viết mà trong this is a written form, so it's just the line graph. Yeah. Describe average emission throughout 4 decades in a chart. Metric tons is a unit in use. The numbers are between. Okay. Okay, I accept that. Tôi chấp nhận. In summary, both Italy and Portugal are sharing the same increasing trend and different compared to other countries. And are different compared to other countries. Nhìn chung hả? Well, we say in summary when we summarize everything already. I mean, we wrote everything already and we summarize it. But here it's an overall. You are mentioning this one before you go into mentioning the details. So it should not be in summary, right? Just say Overall. Just say overall. Cứ nhớ là bây giờ cái tóm tắt, cái chữ tóm tắt lại thì tức là mình sẽ thường ghi ở cuối cùng sau khi mình đã nêu tất cả mọi thứ rồi. Nhưng mà chỗ này em đang nêu ra lúc đầu tiên, xong rồi sau đó em mới đi vào chi tiết. Thì nó nên là nhìn chung, chứ không phải là tóm tắt. Nhìn chung, overall. Both Italy and Portugal. Tại sao dùng thì hiện tại tiếp diễn ở đây? Why use present continuous here? Let's just say they shared. And it's a past tense because we're talking about past situations, right? Nó là quá khứ nha. Từ khúc này trở về sau. Share the same. Share the same. What is same? It's similar. Share a similar increasing trend. Nó chia sẻ cùng một cái xu hướng gia tăng. Nó chia sẻ cùng một là a này, cái xu hướng gia tăng. It share a similar increasing trend. Because this is the first time you mentioned this trend, right? Đây là cái lần đầu tiên mà em nêu ra cái xu hướng này, tức là nó chưa xác định. It's the first time you mentioned this trend, so it's not definite. It's indefinite. So you have to use the article a. Cho nên em phải dùng cái mạo từ không xác định là a ở đây. Lần đầu tiên em nói mà. Nhớ bài đó không? You remember that? Okay, similar increasing trend and were different compared to other countries. Firstly, không có cần phải thục vô như vậy đâu. You don't need to just leave a space like that for cosmic reasons, you know. For cosmic reasons. Wait a moment, I need to check this word. Sorry. No, it's for aesthetic reason, not cosmic. It's aesthetic reason. Không cần phải thục vào để cho cái lý do thẩm mỹ nó đẹp đâu. Firstly, United Kingdom showed a gradual decrease from around. Rồi, Văn nói. This is spoken language again. From approximately. Spoken language again, huh? Now it changed to approximately. To roughly 8.8 metric tons in 2007. Okay, good. Secondly, Sweden started with a straight increase. You don't have to say roughly all around, all the time, you know. Không cần phải nói là sắp xỉ đâu. You don't need to mention that. I mean, roughly, you could just mention that number. You don't have to say approximately or roughly something all the time. Yes, but this one, it's merely just numbers, you know. You're listing out numbers, so it sounds like that to me.
From then the number start to decrease. Nó lặp lại cái số này nè. You repeat the same numbers here, 10.2 here. From then the numbers start to decrease. Then is of course 1977 already. Nè, từ khúc đó tức là cái số 1977 đã có rồi. You don't need to mention this one and that number again. From then the numbers start to decrease to 7.1 metric tons in 1987. In 2007 the average went down to what average? What average are you talking about? The average carbon dioxide emission For went down is basically a spoken language. Went down, go down là văn nói nha. So you mean the average for 4 countries? Is that what you mean? The average for Sweden only. For Sweden, right? Okay. No. The national, let's just say the national average went down. We need to just say decrease to this. Instead of saying Sweden, you can say the Swedish average. Yeah, Swedish. Or just say the average for Sweden. Just to be clear, you know, you don't want to confuse people. Cái sự trung bình cho cái nước Sweden này, the average of Sweden decreased to, okay, I just feel like, okay, let's see, 170, okay, good. Other side, what is other side? Giống như là mặt khác hả? On the other hand. Yes. Yeah. Oh my god. It's on the other hand. Both Italy and Portugal are quite similar. Were quite similar in the different decades in the whole period. What? Hai đất nước này khá là giống nhau trong những thập kỷ khác nhau trong nguyên cả cái giai đoạn đó. Oh my god, are quite similar in the different decades. You don't have to say in the different decades, just say in the whole period. Were quite similar in the whole period. Both slowly increase from... Okay. Wait. Cả hai cái đều gia tăng từ 4.1 đến 7.9. Nhưng mà cái này cuối cùng là ghi là chỉ có mỗi thằng Ý là sao? It doesn't make sense because here you say both of them and now you say it's only for Italy. I don't understand. Chắc là đổi cái dấu chấm sau Italy and thay thành chữ and Portugal witnessed the same rising trend. Tức là I don't understand. Giống như là cả hai đất nước đều gia tăng. Okay, if you do like this and I understand, but không thì đổi cái để Okay, you do it yourself. You change it yourself, please. Quickly, please. This video is running. rồi. Okay. Right. Italy slowly increased from... Okay. Portugal witnessed the same rising trend. Okay. I just don't like the word the same, you know. Witnessed the... Okay. Identical. Identical means like very similar. Like for example, identical twins. Cái chữ identical là giống nhau. Ví dụ như identical twins là sinh đôi mà giống nhau y chang, tức là sinh đôi cùng trứng á. Witness the identical rising trend.
but it started from throughout 4 decades. Okay. Okay, you guys basically you showed the trends quite well, but the thing here is you did not really compare between numbers, like compare how many times different or something like that. Các bạn có xu hướng là các bạn liệt kê số liệu hơi bị nhiều để các bạn nói lên cái xu hướng tăng giảm như thế nào, và nhưng mà các bạn lại không có so sánh số liệu cách nhau bao nhiêu lần chẳng hạn, hoặc cách nhau bao nhiêu. You did not mention the differences between like this nation and another nation, how many times different or something. So, but still, it's quite good for a band 6. It's quite good for band 6, but not more, okay? Because it's too simple. Nó quá đơn giản như thế này, nó chỉ vừa đủ cho band 6 thôi, nhưng mà I think là không thể hơn được, I think. Okay, now comes the time for Miss Sương. 174, okay. The line graph illustrates the amount of CO2 emitted by each person in 4 countries. Okay, very efficient. Short enough and efficient. Nó khá là ngắn nhưng mà nó lại gọi là khá là ok. Nó gọi là khá là ngắn nhưng mà hiệu quả. It is clear that each Swedish or UK person released less CO2 over the period research. Wait, are you sure? Rõ ràng rằng từng người của Thụy Điển hoặc là UK thải ra ít CO2 trong vòng cái giai đoạn mà được nghiên cứu. Are you sure of this? Basically, they release a lot. It's 8 to 10 right from the start. And then they are still releasing a lot more than two others country, you know. Rõ ràng nhìn vào cái bảng này thì cái Sweden và cái United Kingdom nó thải ra đến 10, đến 10, 11, 8 gì đó. Nó vẫn thải ra nhiều hơn hẳn so với hai nước này mà. Cho anh ghi vậy là không đúng sự thật rồi nè. If you mention it, this one, it doesn't sound correct. Let's just say more. Excuse me. But CO2 emissions showed a rise. So basically here she mentioned release CO2, but here she used the noun form, CO2 emission. Very good. Very good usage of the different form of the same word or different way to paraphrase it. Bạn paraphrase khá là hiệu quả. Chỗ này bạn xài là dạng danh từ, bên trên bạn xài dạng động từ. But CO2 emissions in Italy and Portugal showed a rise. Citizens in the UK were responsible for the largest amount of CO2 released all the time. Những công dân ở UK đã chịu trách nhiệm cho cái lượng CO2 thải ra to lớn nhất trên bất kỳ mọi thời đại, bất kỳ mọi thời điểm. Are you sure of this? They are responsible for the largest amount of CO2 released all the time. Oh yeah, of course, because they are always higher than the other ones. Tại vì họ luôn luôn là cao hơn hẳn mấy nước khác mà. But it seems to me like this sentence doesn't connect well with this sentence. Có vẻ như cái câu này nó không có kết nối tốt lắm với cái câu đằng trước đó. Cho nên hãy thêm từ nối I will use some kind of linking devices, linking words. Let's say also. Okay. Nó kết nối đó. Okay. In 1967, about 11 tons of CO2 were produced by a UK citizen.
followed by 9 tons for Sweden. In Sweden or for Sweden's fine. In comparison, vào năm 67 khoảng 11 tấn CO2 được sản sinh ra bởi một công dân UK, được theo sau bởi 9 tấn ở... It's actually metric tons, not tons. So you have to mention all the units very clearly. Metric tons. Here you are mentioning this number first in the paragraph. Cái chỗ này là cái đoạn này, cái đầu đoạn thì mình phải nêu mọi thứ một cách rõ ràng ra nha. It's at the beginning of the paragraph. You have to mention the units out very clearly. About 12, 11 metric tons. So here I just hide away the units. Cái chỗ này thầy giấu đi cái đơn vị cũng được, không sao hết. Followed by 9 in Sweden. In comparison, như sự so sánh. In comparison, each Italian discharge over... Very good, you use the word discharge. Rất tốt, em dùng cái chữ discharge cũng thải ra đấy. Rất tốt, rất tốt. Mỗi một người Ý đã thải ra hơn 4 tấn. Each citizen, each Italian is discharged over 4 tons. Once again, it's metric tons. Em ghi nhầm cái đơn vị, nó phải là metric tons mới đúng nha. Which was approximately 3-fold higher than that of the Portuguese. Rất tốt, mà nó đã xấp xỉ 3 lần cao hơn là một người Portuguese. 3-fold higher. I think, is it 3-fold? I think it's 3 folds like this. Let's check the dictionary. 3-fold. Sorry. Okay, so it's written together. Nó viết chung với nhau luôn. Approximately 3-fold higher than that of a Portuguese. And here, she was comparing the numbers with how many times difference. So it's a very nice comparison. Đây là một cái sự mà so sánh rất là ổn luôn. Giữa các con số liệu bạn so sánh là nó cách nhau bao nhiêu lần nè. Cao hơn một người Ý thì là thải gấp 3 lần cao hơn một người Portuguese chẳng hạn. Chứ không chỉ đơn thuần là liệt cái số liệu. Đây là một điều rất tốt. She does not just simply listing out the numbers like what Mr. Trung did, but she compared them here, you can see. Very good, Very good, Mr. In addition, the average quantity of CO2 emissions in the UK decreased gradually. Lượng CO2 thải ra trung bình ở UK nó đã giảm một cách từ từ. It decreased gradually to under 9 metric tons. You have to be careful with the unit, Mr. Em phải cẩn thận cái đơn vị nha. It's metric tons. While the figure for Sweden, trong khi con số cho Sweden, after a 1-ton climb in the first decade, also went down sharply to went down. Just say decrease, because it's more academic this way. Nó sẽ nghe trịnh trọng hơn nếu mình dùng chữ decrease mà không dùng chữ đi xuống. Went down, you know. Decrease sharply to under 6. Okay, this sentence is a bit too long. 45 words, a very long sentence. Cái câu này quá dài nha, cho nên phải tách ra đi. It's a very complex sentence. So many phrases, so many clauses actually. Okay, but 45 words is a bit too much, I think, for one sentence. Một câu 45 chữ thì hơi bị dài quá, I think. I think there's a way to do this one. You can just put a period there and then say meanwhile. Thì cái câu này nó sẽ thành là
Nó nói về cái trung bình CO2 thải ra ở UK thôi, nó giảm từ từ đến dưới 9 metric tons thôi. So this sentence become like it talks about emission in the UK only. And then start a new sentence. Meanwhile, trong khi đó, bắt đầu câu mới là meanwhile. The figure for Sweden after a ton climb in the first decade. Sau một cái sự gia tăng 1 tấn ở cái thập kỷ đầu tiên, also decreased sharply to under 6 tons. Nó cũng giảm nhanh đến dưới 6 tấn at the end of the period, ở lúc cuối thời kỳ đó. Okay, it looks good now. 2 sentences. 2 câu như ổn rồi. In contrast, đối nghịch lại, more CO2 was produced by each person in Italy. Which grew, thiếu mệnh đề quan hệ nè. You lack a relative pronouns here. Because more CO2 is subject, chủ ngữ nè. Was produced, past tense, passive form of the verb. But here it's each person in Italy is the object. So you need a relative pronouns before you can continue with a new verb, okay? Chỗ này thiếu mệnh đề quan hệ, thiếu cái đại từ quan hệ. Tại chỗ này nó có chủ ngữ nè, có động từ nè, và có cái tân ngữ đây. Thì muốn bắt đầu một cái động từ mới phải có đại từ quan hệ ở đây, which grew to nearly 8 tons in its metric tons. Okay, if you mention the numbers and the unit must be correct, okay? Not just tons, but it has to be metric tons. Nếu mà các bạn có nêu ra cái đơn vị thì cái đơn vị phải chính xác là metric tons chứ không phải là một ton không đâu nha. Okay, so which grew to nearly 8 metric tons in 2007. Compare with an equally significant increase to roughly 6 tons in Portugal. Câu này là một câu phức khá hay. This is a quite nice sentence, complex sentence. Đối nghịch lại, có nhiều CO2 được sản sinh ra bởi từng người ở Ý mà nó gia tăng đến gần 8 metric tons vào năm 2007. Nếu được so sánh với một cái sự gia tăng cũng đáng kể tương tự như thế là lên đến 6 tấn ở Portugal. If you compare with Portugal, it's an equally significant increase. Very nice sentence. Very nice, Mr. I think this essay deserves band 6.5. Thầy nghĩ là cái bài này đáng 6.5. I think you need a bit more awareness of style to get to band 7 though. Sương cần phải ráng xây dựng cái sự là hiểu biết về phong cách viết hơn, nó phải viết hay hơn chút xíu nữa thì may ra được lên 7 nha. Nhưng mà bài này 6.5 rồi, I think. Okay, any question, class? Class, your microphone please. Any question? Mr. Trung, you know what should be improved? Not using spoken language. Not using spoken language, and you need to try to compare numbers. Like how many times difference? How much the difference are. Like for example, you take this number and then you minus another number. You will get the difference. Ví dụ em lấy con số lớn hơn, em trừ số nhỏ hơn, em sẽ ra được cái sự khác biệt. Hoặc là em tính cái khoảng cách là nó cách nhau bao nhiêu lần thì nó sẽ so sánh như vậy tốt hơn. Chứ em chỉ nêu số liệu vậy nó chán lắm, nhàm chán lắm luôn á. Okay, it would be very boring if you're just listing out numbers. Mr. Lund, do you know how you can improve your essay? I know. Okay, you know, good. What is that then? Cut the number of words down. Yes, but how do you do that? How do you do that? Focus on the change and compare. Right, it sounds about right, I see. Okay, now, any question, class? Các bạn có hỏi gì không? Any question? Alright, try to rewrite this essay into papers.
and we can continue with another one later, I think. Now we need to do speaking. Rồi các bạn nếu không câu hỏi gì thì mình sẽ kết thúc video ở đây. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow, but don't add me on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào cái nút like, nút chia sẻ với bạn bè của các bạn và cái nút đăng ký kênh YouTube mình á, và nhấn vào nút cái chuông canh cạnh với đăng ký kênh để em được thông báo với những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình nhưng đừng kết bạn Facebook mình. Bye, see you in my next video, bye bye.